Hôm nay thì mình sang bún trộn mắm nêm làng chài xưa nha mọi người. Nhiều loại mắm nêm nhưng mà mình thích ăn cái thương hiệu này mọi người. Nó ngon, nó vừa ăn mình không cần phải pha lại luôn nha. Gọt ra nha. Mắm nêm pha sẵn làng chài xưa thì nổi tiếng rất thơm ngon và khác biệt nha mọi người. Được làm rất là công phu bằng nguyên liệu tươi luôn. Mắm nêm cá cơm này ủ trong thùng gỗ nha. Trong đó là có trái thơm tươi, chanh tươi, tỏi và ớt xiêm tươi nha mọi người. Hòa quyện nồng nàn giúp món ăn mình ăn ngon hơn rất là nhiều luôn. Đặc biệt là các món gỏi cuốn nè, hoặc là các món bún trộn đều rất là hợp luôn nha mọi người. Mà mọi người cùng thưởng thức với mình nha. Ngon quá.